chúng ta sẽ tập trung tại chỗ để trực tiếp đánh chè phải đeo khẩu trang này nhá. Để ban tổ chức chúng tôi đề nghị như chúng tôi đã quán triệt bảo an toàn thực phẩm. Alo, alo. Toàn thể bà con nhân dân nhân dịp lễ hội đình chèn năm 2026, vâng, ban tổ chức rất vui và trong đó có chương trình văn nghệ. Xin mời tất cả các thành viên và cô bác và toàn thể các quý lời chào trân trọng nhất ạ. Và để có cái hội hôm nay thì Lê Dũng xin gửi tới quý vị một làn điệu chèo mừng Đảng mừng Xuân và cũng như những tay chèo đang đánh chè của chúng ta. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
của Kim Xuyến, tổ dân phố câu 7 và tổ dân phố đập đi hôm nay cái nữa bà Thảo ơi dậy thêm đi để đấy dân kia này cháu cái mâm ra đây đưa mâm ra đây để sau đây đập một bên đi đỡ vào nhau theo em về miền địa xa ơi con hương bao năm trời đời em thương anh rồi em nhỏ dần lại đêm quát vang tiếng hoan sông đường biển dài xa chiều nắng lên bơi băng khoác mây trời thưa tha đã mấy mùa nhìn hoa rằng anh chưa trở lại không thể này để riêng anh đơn bóng thêm yêu mắt đôi bờ nắng đành trách người thôi đừng trách cô vì rằng ai đánh rơi câu hát nơi đâu năm cái mà đành rơi câu hát nơi đâu cứ để ra cái nào đẹp thì nào một tay thật lớn của toàn thể quý vị cho nữ ca sĩ Kim Xuyến. Vâng. Lưu ý các đội lưu ý mà có cả các cái nhiếp ảnh gia người ta quay người ta chụp cái lên hình ảnh nó phải đảm bảo an toàn thực phẩm, vệ sinh an toàn thực phẩm. Rồi là chúng tôi cũng đề nghị là các đội chúng ta làm sao đấy là có những cái phần đóng khuôn nó vuông vắn rất khéo léo để tôi sẽ tập trung tại vị trí của mình để các nhiếp ảnh gia sẽ đi chụp ảnh khi mà bị bày lên mâm. Chúng ta sẽ tập trung tại chỗ để các nhiếp ảnh gia sẽ đi chụp ảnh và chúng ta lưu ý. góc ấn chặt thì nó có bị này đỡ này